Cảnh con heo đang lội giữa sông. Đang ở bên phà Bình Ninh, bây giờ đang dớt con heo lên. Đang bơi. Nó bơi kìa má ơi. Rồi qua luôn rồi. Sang không dốc. Nó bơi. Trời ơi, con heo nó tắm sông má ơi. Bơi phi luôn. Chọc đó. Thì thôi. Má nó lội như thế vậy. Bài phèo. Bấy cái đầu này lên đi, nó chai lại đâu, nó quay lại đó. Chưa đâu. Đối rồi. Trời ơi, còn quay nữa. Đuối lắm hả? Chỉ vì đói. Đúng rồi. Quay nữa. Trời ơi, tội đó thiệt chứ trời. Rồi, xúc mũi lên. Rồi, nó thấy nơi nữa nó sợ. Rình rình cái đuôi đó. Rồi, muốn chèm rồi, đuối rồi. Lội quá trời lội luôn. Trời ơi. Xong rồi. Lấy dây, còn cái đầu nó. Sao nổi. Rồi đó, đó. Rồi, cứu được rồi.